Cuối cùng ngày này đã đến, Hội Lim, lễ hội lớn nhất Bắc Ninh đang diễn ra rồi mọi người ơi. Hôm nay và ngày mai, ngày 12, 13 âm lịch là hội chính. Rất đông du khách đến tham quan chảy hội du xuân, ngay từ ngoài đường đã thấy nườm nượp người qua lại. Vào trong hội, mọi người sẽ thấy tiếng hát quan họ của người Kinh Bắc vang vọng ở khắp các sân khấu, lán trại và đặc biệt là hát trên thuyền rồng dưới nước. Ngoài ra, Hội Lim còn hấp dẫn du khách bởi thiên đường ẩm thực, từ đồ ăn vặt cho đến các đặc sản vùng miền. Các bạn trẻ tới đây thì đừng bỏ lỡ các trò chơi dân gian, xin chữ đầu năm hay thử hóa trang thành các liền anh liền chị quan họ như mình nhé. Đặc biệt, 21 giờ tối nay sẽ diễn ra lễ hội bắn pháo hoa. Mọi người nhanh chân đi chảy hội thôi nào. Các chị đi xem của chính. Nhưng mà đâu thật phải có một điểm nào nó rất là lâu. Không, năm nay mấy năm gần đây thôi, mấy năm gần đây. Đây cả kiểu 25 giờ nó 35 giờ đóng hội ấy, năm nay nó mở lại nên là đâu. Đông lắm. Cá. Bắn rồi. Bắn đâu mà không đi được đi xa. Sớm hơn được không? Dưa muối cà ơi, đi từ từ thôi. Rất là tắc. Quý anh chị em đang xem video này. Rất là đông.
chưa? Nhìn được ở đây thôi. Đây là bắn tầm thấp. Rất là đông mấy anh chị em sẽ tiêu này. Mong mà tắt đi. Rồi đấy. Thế là đủ rồi. View xem không? Xem đi kìa. Hộ lim ấy, hộ lim đó. Trong những gì đâu. màn rạo đầu bắt cuối cái này đấy, bắt cuối lắm. Mày thôi cao lắm. Cong.
Con và lừa còn không bị bắn hết được. Nhiều thế. Hòa đi đông đấy.